Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đặt tên con cái theo mùa mùa sinh để giúp cho con cái nó có một cái tên nó hợp phong thủy và nó ra ngoài thì nó được nhiều cái may mắn, nó thuận lợi hơn những cái bạn bè cùng cùng tuổi khác. Thường nghe nếu mà mình đặt tên cho con nếu mà hợp với cả cái mùa sinh của con ấy, thì nó cũng tăng được thêm 5%, 10% trong cái may mắn, cái vận hạn của người con. Đấy thì mình sẽ đi vào chủ đề luôn. Nếu mà con mình sinh trong mùa xuân, đấy thì mùa xuân là mùa bắt đầu của một năm, mùa của cây cối đâm chồi nảy lộc, của muôn hoa khoe sắc thắm, mùa của những loài chim, đặc biệt là chim én bay về làm tổ. Vì thế có rất nhiều gợi ý cho những cái tên của bé yêu trong mùa xuân. Tên cho bé gái, mình có thể là đặt tên mang ý nghĩa của mùa xuân như là Minh Xuân, mùa xuân tươi sáng, Mỹ Xuân, Diễm Xuân là mùa xuân tươi đẹp, Thanh Xuân là tuổi trẻ tràn đầy sức sống, Hương Xuân là hương thơm của mùa xuân. Hoặc mình có thể đặt tên các loài chim trong mùa xuân có nghĩa là như là Hoàng Yến, Thanh Yến, Diệu Yến, Hồng Yến, Nhã Yến, Ngọc Yến, Bảo Yến, Phương Yến, Minh Yến, Xuân Yến, Kim Yến, Quỳnh Yến. Hoặc là có thể đặt tên theo các loài hoa: Tú Mai, Thủy Tiên, Thanh Mai, Yến Thảo, Xuân Mai, Hải Đường, Nguyệt Mai, Cát Tường, Anh Đào, Tầm Xuân, Xuân Đào, Trà Mi, Thanh Đào, Anh Thảo. Còn các bé trai thì mình cũng thể đặt tên như sau: là Xuân Trường là mùa xuân trường tồn, Thanh Minh là tiết thanh minh của mùa xuân, Vĩnh Xuân là mùa xuân vĩnh cửu, Đông Phong là làn gió từ phương đông, gió mùa xuân, Đông Quân là vị thần của mặt trời của mùa xuân. Phần 2, đặt tên con theo mùa hạ. Nhắc đến mùa hạ là nhắc đến sự rạo rực sôi động tràn đầy năng lượng từ ánh nắng mặt trời, từ những loài hoa nhiệt đới nhiều màu sắc sặc sỡ và những cơn mưa rào mùa hạ tươi mát. Mùa hạ đem đến những cái cảm hứng. Đặt tên cho bé trai và bé gái thì các bạn nghe, các bạn tham khảo. Nhưng mà tên theo bé gái theo mùa hạ thì có thể đặt tên là Hạ Vi, có nghĩa là mùa hạ nho nhỏ. Hạ Miên là giấc mơ mùa hè, Diệp Hạ là lá cây mùa hè, Nam Hạ là mùa hè xanh, An Hạ là mùa hè bình an, Thanh Hạ là mùa hè thanh bình, Hạ Vân là đám mây mùa hạ, Thủy Dương là ánh nắng rực rỡ, Thiên Thanh là bầu trời màu xanh. Ta có thể đặt tên theo bé gái các loài hoa mà nở vào mùa hè như là Đỗ Quyên, Hồng Liên, Mộc Miên, Diên Vĩ, Ngọc Phượng, Cát Phượng, Hướng Dương. Còn tên cho các bé trai thì ta có thể đặt tên là Hạ Vũ, cũng nghĩa là mưa rào mùa hạ, khởi hạ cũng nghĩa là sự bắt đầu của mùa hạ, của mùa hạ. Quang Hạ là ánh nắng mùa hạ, Thái Dương là ánh mặt trời rực rỡ, Nam Phong là ngọn gió thổi từ phía nam đến, nghĩa là gió của mùa hè. Còn đặt tên theo mùa thu thì ta mùa thu thì hay đem đến cho ta cảm giác tươi sáng, nhẹ nhàng, lãng mạn. Đây là mùa có ngày quốc khánh, ngày lễ vui thiêng liêng của đất nước, mùa có trăng tròn viên mãn. Ta có thể là đặt tên theo bé gái theo mùa thu như là Hương Thu, cũng nghĩa là hương thơm mùa thu, Diễm Thu nghĩa là mùa thu đẹp, Hoài Thu là mùa thu thương nhớ, Minh Thu là mùa thu trong sáng, Bích Thu là mùa thu trong xanh. Đấy, ta có thể đặt tên theo bé gái theo hiện tượng trong mùa thu như là Thủy Vân là đám mây phiêu bồng, Minh Nguyệt là ánh trăng sáng trong, Thu Nguyệt là ánh trăng mùa thu, Thu Thủy là làn nước mùa thu. Ta có thể đặt tên các loài hoa nở trong mùa thu như Thạch Thảo, Hoàng Cúc, Thanh Cúc, Hồng Cúc, Họa Mi, Vân Anh, Trúc Đào. Còn tên các bé trai thì ta có thể lựa chọn như các tên như là Quốc Khánh này, là ngày vui của đất nước, Thanh Phong là ngọn gió mát mùa thu, Vĩnh Thu là mùa thu dài bất tận. Phần cuối là đặt tên con trong mùa đông. Ấn tượng về mùa đông luôn là sự giá băng lạnh lẽo, vì thế những cái tên liên quan đến các loài cây mạnh mẽ, chịu được sương gió, bão tuyết cực kỳ thích hợp để đặt tên cho những bé trai. Hoặc là những hiện tượng thiên nhiên lãng mạn như băng tuyết cũng rất là hợp đặt tên cho các bé gái. Tên theo bé gái trong mùa đông thì các bạn thì có thể tham khảo như là Đông Vi, Quỳnh Đông, Đông Nhi, Đông Phương. Tên theo bé gái thì có thể chọn theo mùa như là Thanh Băng, Tuyết Nhi, Băng Di, Tuyết Ngọc, Tuyết Mai, Hải Băng, Ngọc Tuyết, Hàn Tư, Tuyết Vân, Hàn Nhi, Băng Tâm, Hàn Thanh, Khánh Băng, Minh Tuyết. Tên theo bé trai trong mùa đông thì có thể đặt tên là Huỳnh Đông, Quang Đông, Hải Đông, Chí Đông, Giang Đông, Thụy Đông, Cả Đông. Hoặc mình có thể đặt tên các loài cây chịu được giá rét như là Hoàng Bách, Sơn Bách, Lâm Tùng, Thanh Tùng, Đức Tùng, Danh Tùng, Hoàng Thông, Huy Thông. Đấy, bên trên là những cái tên là nghe vừa hay mà nó vừa hợp với cả phong thủy ấy, thì các bạn